Xin chào tất cả các bạn, hôm nay ngày mùng 3 Tết thì xin chúc các cô bác và các bạn một năm mới an khang thịnh vượng, tiền vô như nước và luôn luôn có một cuộc sống mới vui vẻ.
anh thấy hả? Mặt tươi cười lên nè, quẩy tay chào nè. Nè, có đây nè, có ba nè, ừ trang nhét xương vô lỗ mũi luôn cười lên nè. Làm viên đổi kiểu sang làm viên con. Làm viên chú mỏ ra, chú mỏ ra, mỗi lần chú mỏ dữ lắm. Ừ rồi.